Bản tin COVID-19 tín hiệu mừng, số bệnh nhân ra viện vượt số ca mắc mới. Bộ Y tế cho biết, trong ngày 13 tháng 9, cả nước ghi nhận 11.172 ca mắc mới COVID-19, 11.200 bệnh nhân khỏi bệnh. Chiến dịch tiêm vaccine được đẩy mạnh, đạt hơn 1 triệu liều mỗi ngày trên toàn quốc. Tính từ 17 giờ ngày 12 tháng 9 đến 17 giờ ngày 13 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.172 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 11.168 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.446, Bình Dương, 3.651, Đồng Nai, 768, Long An, 327, Tiền Giang, 161, Tây Ninh, 142, Kiên Giang, 77, Cần Thơ, 68, Đồng Tháp, 59, Quảng Bình, 57, An Giang, 44, Khánh Hòa, 44, Bình Phước, 42, Hà Nội, 41, Bình Thuận, 38, Đắk Lắk, 28, Cà Mau, 21, Đắk Nông, 20, Thừa Thiên Huế, 18, Bà Rịa, Vũng Tàu, 16, Đà Nẵng, 13, Quảng Ngãi, 13, Sóc Trăng, 11, Nghệ An, 9, Thanh Hóa, 7, Quảng Nam, 7, Phú Yên, 7, Bạc Liêu, 6, Vĩnh Long, 5, Bến Tre, 5, Bình Định, 5, Ninh Thuận, 5, Trà Vinh, 4, Gia Lai, 2, Quảng Ninh, 1, trong đó có 5.926 ca trong cộng đồng. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 301 ca, trong đó thành phố Hồ Chí Minh giảm 712 ca, Bình Dương tăng 463 ca, Đồng Nai giảm 206 ca, Long An tăng 42 ca, Tiền Giang tăng 81 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.446 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 624.547 ca nhiễm, đứng thứ 49 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 6.348 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 620.165 ca, trong đó có 383.004 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 13 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Lào Cai. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Phú Thọ, Kon Tum, Quảng Ninh, Ninh Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.200 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 385.778 ca. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.035 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.805, thở oxy dòng cao HFNC 1.131, thở máy không xâm lấn 141, thở máy xâm lấn 928, ECMO 30. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 298 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 228, Bình Dương 32, Đồng Nai 10, Long An 7, Tiền Giang 5, Đồng Tháp 5, Cần Thơ 3, Khánh Hòa 2, Đà Nẵng 2, Phú Yên 1, Bình Thuận 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, An Giang 1. Bộ Y tế cũng bổ sung dữ liệu 83 ca tử vong từ thời gian trước đó tại Bình Dương 9, Đồng Tháp 52, An Giang 22. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 279 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 15.660 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Trong ngày 12 tháng 9 có 1.066.948 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 29.280.307 liều, trong đó tiêm một mũi là 23.954.248 liều, tiêm mũi 2 là 5.326.059 liều. Trong ngày, Bộ Y tế tổ chức cuộc họp do Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long chủ trì với sự tham dự của các nhà khoa học, các chuyên gia của các hội đồng khoa học để bàn về các giải pháp phòng chống dịch cho năm 2022, trong đó tập trung vào các vấn đề vaccine, xét nghiệm, điều trị và ưu tiên tăng cường hệ thống đáp ứng y tế của quốc gia.